Tử Minh, hai người đang làm cái gì vậy? Diệp Tử Huyên, ngươi đang làm gì vậy? Ngươi thấy rồi đấy. Tử Minh, mau giúp ta, bảo cô ta tránh xa ngươi ra. Giúp ngươi? Cái tên quái vật không ra người không ra quỷ này sao? Ngươi có ý gì? Tỷ số mạnh thật tốt. Trải qua một cuộc đại phẫu như vậy mà vẫn chưa ngỏm. Hiển thị kết quả âm tính, không phát hiện bệnh biến bất thường. Ngươi đúng là đồ ngốc. Ta nói gì ngươi cũng tin sao? Ta nói ngươi có bệnh, chẳng lẽ ngươi thật sự có bệnh sao? Ác quỷ. Hai người đều là ác quỷ. Ta phải báo cảnh sát bắt hai người. Tỷ, bọn ta chỉ đùa tỷ một chút thôi mà. Sao tỷ lại giận chứ? Ta phải báo cảnh sát bắt hai người. Báo cảnh sát? Được thôi. Vậy thì báo đi, cho cả Bắc Thành đều biết. Đến lúc đó mọi người đều biết Diệp Khuynh Thành tỷ là một quái vật. Tại sao hai người lại đối xử với ta như vậy? Tại sao? Bác sĩ, Quốc sư đại nhân, tai ương năm Giáp Tý sắp giáng lâm. Người cần tiến vào không gian song song, tìm thiên định chi nhân của mình. Quốc sư đại nhân, nếu còn chần chừ sẽ mất hết pháp lực, hồn phi phách tán. Ta sẽ đến thế giới song song, tìm thiên định chi nhân của ta. Hai người các ngươi nhất định phải vì ta trấn giữ Hoa Quốc. Một giáp tử sau ta sẽ trở lại. Vâng, quốc sư đại nhân, chúng ta nhất định ghi nhớ lời người dặn dò. Một lát nữa, Vương lão hổ, bá chủ Bắc Thành, ta muốn vào trong đó chơi đùa cho đã. Bất luận nghe thấy âm thanh gì đều không được vào, nhớ chưa? Dạ, lão bản. Chuyện gì thế này? Pháp lực của ta biến mất rồi. Nguyên chủ thật đúng là xui xẻo, gặp phải đám người cặn bã các ngươi. Đợi ta khôi phục pháp lực, nhất định sẽ lấy mạng các ngươi. Ta bị làm sao thế này? Ai phái ngươi tới? Chiến Bắc Giã. Ta không biết ngươi đang nói gì, dám hạ dược ta. Ngươi còn không thừa nhận, tên khốn. Ngươi có biết đắc tội ta sẽ có kết cục thế nào không? Tất cả đều là do ngươi tự chuốc lấy. Ngươi chính là người ta muốn tìm. Bây giờ ngươi thừa nhận là ngươi hạ dược rồi chứ? Đồ đàn bà đáng ghét. Quả nhiên là ngươi. Cái gì? Ngươi có phải bị hạ dược không? Vậy còn chờ gì nữa? Bắt đầu thôi. Đồ đáng ghét. Ngươi tên gì? Giả vờ không biết ta là ai. Được, ta nói cho ngươi biết. Ta Chiến Bắc Giã. Chiến Bắc Giã đúng không?
Từ hôm nay trở đi, ngươi chính là người của ta. Con đàn bà này, ngươi đang chọc giận ta. Vậy thì sao? Tốt lắm. Ta sẽ khiến người sống không yên ổn. Sống không được mà ngỏng cũng không xong. Tộc trưởng thường nói là chuyện xấu trong nhà không nên để lộ ra ngoài. Nhưng bây giờ tộc trưởng Diệp Thị, tỷ tỷ lại làm ra loại chuyện làm ô nhục Diệp gia chúng ta như thế này. Cô ta lại dám cùng một người đàn ông trung niên đã có vợ cấu kết với nhau. Chuyện này khiến Diệp gia chúng ta biết giấu mặt vào đâu. Đã xảy ra chuyện như vậy, Diệp Khuynh Thành làm sao có thể tiếp tục làm gia chủ Diệp gia chứ? Ngươi nói có thật không? Đi bắt ai? Bắt ta sao? Tộc trưởng đại nhân, phiền ngươi phải đích thân ra tay. Vãn bối trong lòng hổ thẹn. Bất quá chỉ là việc nhỏ trong nhà, ta tự sẽ xử lý ổn thỏa. Tỷ tỷ, ngươi và người có vợ câu kết thành gian, câu kết với người có vợ. Ngươi làm sao biết được? Tỷ tỷ, đều đã như vậy rồi, chẳng lẽ ngươi còn muốn chối cãi sao? Diệp Tử Huyên, ngươi một mực khẳng định Khuynh Thành tác phong bất chính. Ngươi có bằng chứng không? Tộc trưởng, ta có bằng chứng thì ngươi cứ đưa ra, đừng có nói suông. Tộc trưởng, nếu ta đưa ra rồi, tỷ tỷ về sau ở Bắc Thành sẽ không còn mặt mũi nào nữa. Tỷ tỷ, ngươi đã có Tử Minh ca, người tốt như vậy rồi, sao ngươi lại làm chuyện như thế này? Ngươi có xứng với Tử Minh ca không? Diệp Khuynh Thành, ta đối với ngươi một lòng chân thành, không ngờ ngươi lại cắm sừng ta. Đắc tội với Tống gia, ngươi có biết sẽ là hậu quả gì không? Tống Diệp hai nhà vốn định kết thông gia, bây giờ là thành kẻ thù rồi. Vậy trách ai? Muốn trách thì trách cô ta không đứng đắn, câu kết với lão già, thật là không biết xấu hổ. Chẳng phải là khiến Diệp thị nhất tộc mang nhục sao? Tỷ tỷ, ta khuyên ngươi hãy nhường lại vị trí gia chủ Diệp gia, như vậy còn có thể bảo toàn danh tiếng của người Diệp gia. Thì ra là muốn thay thế ta làm gia chủ Diệp gia. Diệp Khuynh Thành, quỳ xuống. Tộc trưởng, tại sao phải bắt ta quỳ xuống? Cha mẹ ngươi đã mất, để ngươi kế thừa vị trí gia chủ Diệp gia, vậy mà ngươi lại làm ra chuyện đồi bại như vậy. Chẳng lẽ muốn chôn vùi Diệp gia ta trăm năm cơ nghiệp sao? Tỷ tỷ, ngươi không nghe lệnh tộc trưởng là không phục sao? Diệp Khuynh Thành, tại sao ngươi không quỳ? Diệp Khuynh Thành, ngươi bây giờ vẫn là người Diệp gia, ngươi còn tư cách quỳ, đợi đến khi đuổi ngươi ra khỏi Diệp gia, ngươi ngay cả tư cách quỳ cũng không còn. Tổng tài đã điều tra ra thiên kim Diệp Khuynh Thành của Diệp thị Bắc Thành. Diệp thị Bắc Thành, cô ta còn có một vị hôn phu Chiến Phong, là Tống Tử Minh của Tống gia Bắc Thành. Lần này là Tống gia và Diệp gia liên thủ hạ giật ngươi, mục đích chẳng qua là hủy hoại danh tiếng của ngươi, khiến Chiến gia chúng ta không thể đặt chân ở Bắc Thành. Nếu đã như vậy, Diệp Khuynh Thành tại sao phải chạy trốn? Đây, đem người theo ta. Đi đâu? Nếu Diệp Khuynh Thành thích thú cắm sừng vị hôn phu của cô ta như vậy, ta sẽ thành toàn cho cô ta. Tộc trưởng, Diệp Khuynh Thành này một con quái vật nửa nam nửa nữ, sao có thể làm gia chủ Diệp gia? Nếu chuyện này truyền ra ngoài, chúng ta còn mặt mũi nào nữa? Đúng vậy, chúng ta đều là người Diệp gia, không thể để cô ta liên lụy chúng ta. Cởi. Bây giờ bảo cô ta cởi ra. Cởi ra, chúng ta sẽ biết ngay. Diệp Khuynh Thành, sự đã đến nước này, ngươi chỉ cần nhường lại chức gia chủ Diệp gia, rút khỏi Diệp thị tập đoàn, ngươi còn có thể giữ lại chút thể diện. Đừng cố chấp tự đẩy mình vào đường cùng. Các ngươi rất muốn xem ta cởi đồ, phải không? Tỷ tỷ, cởi ra, bảo cô ta cởi hết ra, cởi ra, bảo cô ta cởi ra.
Diệp Khuynh Thành, ngươi dám cởi đồ trước mặt mọi người, còn biết liêm sỉ không? Đồ tiện nhân, ngươi dám đánh ta. Tống Tử Minh, ở Diệp gia ta, ngươi cũng dám kêu gào. Tỷ tỷ, ngươi đây là thẹn quá hóa giận sao? Tử Minh ca, chỉ nói một câu thật lòng, ngươi lại dám đánh hắn. Ngươi dám đánh ta. Đánh hắn ta rồi, cũng đánh ngươi rồi. Giờ thì công bằng rồi chứ. Ngươi, Diệp Khuynh Thành, ngươi quậy đủ chưa? Tộc trưởng, ta thân là vãn bối kính ngươi, gọi ngươi một tiếng tộc trưởng. Ngươi đừng có quá tự coi mình là cái thá gì. Không có Diệp thị tập đoàn của ta tài trợ, ngươi cùng với các ngươi có tư cách gì? Diệp Khuynh Thành, phản rồi. Diệp Khuynh Thành, ngươi vô lễ với trưởng bối. Diệp thị gia tộc chúng ta không dung chứa nổi loại người như ngươi. Ngươi tự mình nhìn người không rõ, ngu ngốc bất tài, có tư cách gì mà dạy dỗ ta? Nếu ngươi đã không cần mặt mũi như vậy, vậy ta sẽ đem video công bố cho mọi người. Thứ tốt lành gì vậy? Ta cũng muốn xem ngươi là ai. Hắn ta tới đây quậy phá cái gì? Ngươi làm sao vào được đây? Ngươi làm gì vậy? Toan tính xong với ta rồi muốn chạy. Vương lão bản không giống vậy nha. Chẳng lẽ Diệp Khuynh Thành tối qua bị hai tên đàn ông chơi rồi? Chính là ngươi cắm sừng ta. Diệp Khuynh Thành có ở đây không? Mau cút ra đây cho ta. Hắn ta là ai? Hắn ta tìm ngươi làm gì? Liên quan gì tới ngươi? Chuyện này không liên quan tới ngươi, cút nhanh đi. Chơi trò giả vờ như muốn bắt, nhưng lại thả ra sao? Ngươi lại là ai nữa? Ngươi tìm tỷ tỷ ta làm gì? Tối qua Diệp Khuynh Thành ngủ với ta rồi. Cô ta bây giờ là người phụ nữ của ta. Ta chuẩn bị cưới cô ta về nhà. Mọi người không có ý kiến gì chứ? Diệp Khuynh Thành, đồ tiện nhân, người rốt cuộc câu dẫn bao nhiêu tên đàn ông rồi? Diệp tiểu thư, vừa mới lên giường với ta xong đã muốn chạy. Lão tử coi trọng ngươi rồi, đi theo ta đi. Còn nhóc con, tính tình cũng khá ghê gớm đấy. Ta thích cái tính khí cay cú này của ngươi. Diệp Khuynh Thành, đồ tiện nhân, ta còn một lòng vì ngươi. Tỷ tỷ, tỷ bỏ Tử Minh ca ca, không cần người đàn ông tốt như vậy. Tỷ lại với hắn ta, còn có hắn ta khẩu vị cũng nặng thật. Nói nhảm ít thôi, đi theo ta. Người mà lão tử coi trọng, cho dù là thiên vương lão tử cũng không cản được. Buông tay. Đồ hạ lưu nào đó, cút ra cho ta. Muốn dẫn người của ta đi, đã nói với ta chưa? Người của ngươi? Thằng nhãi, người biết ta là ai không? Ta là Bắc Thành bá chủ Vương lão hổ. Muốn tranh giành phụ nữ với ta? Ngươi xứng sao? Ngươi được không vậy? Không được thì tránh ra, đừng có bỏ mạng ở đây. Ngươi xem, ngay cả Diệp tiểu thư cũng xem thường ngươi rồi, còn không mau cút cho lão tử. Lão tử ghét nhất là kẻ xưng lão tử trước mặt ta. Trời ơi, ai lại đem mạng ra đánh cược thế này? Không ngờ ngươi cũng có chút bản lĩnh đấy. Ngươi điên rồi sao? Ngươi biết hắn là ai không? Hắn chính là người của Uy Bá Thiên. Hiện tại phân nửa sản nghiệp Bắc Thành đều nằm trong tay Uy gia. Ngươi xong đời rồi. Con trai của Uy thúc. Phải. Diệp tiểu thư, ngươi bày một ván cờ hay lắm. Màn khổ nhục kế này diễn đạt lắm. Thành công kéo ta vào chồng rồi. Giang hồ đều biết ta không thể thấy nữ nhân chịu uất ức. Nhưng bây giờ
Ngươi phải đi theo ta. Tại sao ta phải đi theo ngươi? Đêm xuân mặn nồng đêm qua, ngươi đều quên rồi sao? Ta không muốn gây sóng gió ở đây. Tên tiểu tử kia, ta cảnh cáo ngươi, đừng có làm loạn ở đây. Ngươi chính là tên vị hôn phu chẳng ra gì của Diệp tiểu thư, Tống Tử Minh phải không? Ta khuyên ngươi sớm hủy hôn ước đi, nếu không ta sẽ cho ngươi nếm thử thủ đoạn của ta. Đi hay không? Ngươi không đi ta sẽ vác ngươi đi. Ngươi vác ta đi. Ngươi còn hơi sức đó sao? Thả ta xuống. Tử Minh ca, chuyện gì thế này? Hắn còn dám uy hiếp ngươi. Bất kể hắn là ai, hắn đã đắc tội với người của Uy Bá Thiên rồi. Hắn và Diệp Khuynh Thành đều sẽ không có kết cục tốt đẹp. Trang Viên Viên, Thiên Kim Trang gia. Bác Dã ca, ngươi cuối cùng đã trở về rồi. Ta đợi ngươi lâu lắm rồi. Ngươi tìm ta có chuyện gì vậy? Ta nhớ ngươi mà. Còn nữa, tuần sau hai nhà chúng ta sẽ bàn bạc chuyện hôn sự của chúng ta. Ai nói với ngươi? Chuyện hôn sự của chúng ta, Chiến lão phu nhân và ba ngươi đã quyết định rồi. Lời họ nói không tính. Chiến Phong, tiễn khách. Vâng. Bác Dã ca. Tên cờ hó này, ngươi cản ta làm gì? Ta sắp sửa trở thành thiếu phu nhân Chiến gia rồi. Đến lúc đó, ngươi sẽ có trái ngon để ăn. Trang tiểu thư, mời cô. Đi. Chiến Bác Dã. Đại tiểu thư, cô và Chiến tiên sinh nói chuyện thế nào rồi? Hỗn xược, ta bảo ngươi bỏ thuốc hắn, chốt việc này mà cũng làm không xong. Đại tiểu thư, ta cũng không ngờ Chiến tiên sinh hắn lại sung mãn như vậy. Cho hắn uống thuốc nặng như thế mà hắn vẫn chạy được. Ngươi cứ đợi đấy. Nếu ta không làm được thiếu phu nhân Chiến gia thì ngươi cứ cuốn gói ra khỏi đây cho ta. Đại tiểu thư, ta biết tối qua lên giường với Chiến tiên sinh là ai? Ai? Diệp Khuynh Thành Bắc Thành. Đáng ghét. Vậy mà lại để họ Diệp kia chiếm chỗ. Hơn nữa, có gì thì nói mau đi. Hơn nữa, nghe nói Chiến tiên sinh đã giấu Diệp Khuynh Thành đó ẩn náu tại biệt viện nhà Chiến, có chút mùi vị giấu người đẹp trong nhà của mình. Hỗn xược. Có trách hắn không thân mật với ta, hóa ra là bị nữ nhân khác cầu dẫn rồi. Dám tranh giành đàn ông với Trang Viên Viên ta sẽ cho cô ta biết tay. Diệp Khuynh Thành Bắc Thành này cũng không phải dạng dễ chọc đâu. Câm miệng. Ta dù sao cũng là đại tiểu thư Trang gia Kinh Thành. Cô ta chỉ là một người ở Diệp gia Bắc Thành, lấy gì mà so với ta? Ta chỉ cần động một ngón tay là có thể bóp ngỏm cô ta. Vâng. Gọi người đi theo ta đến biệt viện Chiến gia, ta sẽ đi gặp Diệp Khuynh Thành này. Vâng. Thiên Địa Huyền Tông, Vạn Khí Bản Căn, Quảng Tu Đồng Khí, Vạn Vật Quy Tông. Cửa mở. Tuyệt quá, pháp lực của ta đã trở lại. Hay lắm. Ngươi chính là Diệp Khuynh Thành. To gan, ẩn náu tại biệt viện nhà Chiến, dám xông vào phòng ta. Diệp Khuynh Thành, đồ tiện nhân, dám tranh giành đàn ông với ta, thật là không biết xấu hổ. Xé nát mặt nó ra, ta coi nó sau này còn quyến rũ đàn ông kiểu gì nữa. Vâng. Tổng tài, có chuyện rồi. Trang tiểu thư dẫn người xông vào biệt viện rồi. Diệp tiểu thư gặp nguy hiểm rồi. Trang Viên Viên thật to gan. Cả biệt viện của ta mà cô ta cũng dám xông vào. Trang tiểu thư xưa nay kiêu căng ngạo mạn, hở tí là đánh người ta thành tàn phế. Ta lo cho Diệp tiểu thư chuẩn bị xe đến biệt viện. Vâng. Nếu Diệp Khuynh Thành xảy ra bất cứ chuyện gì, ta sẽ hỏi tội ngươi. Vâng. Thuộc hạ biết lỗi rồi. Ngươi tới rồi. Ngươi đánh cô ta là đàn bà của ngươi? Không phải. Vậy thì tốt. Ngươi là đàn ông của ta. Cho dù cô ta là đàn bà của ngươi,
cũng phải chia cho ta. Dựa vào cái gì? Dựa vào việc ta biết xem bói. Ngươi thuở nhỏ vận mạnh long đong, cha mẹ mất sớm, nay sự nghiệp có thành. Nhưng kiếp nạn của ngươi sắp đến rồi. Nhưng yên tâm, ta sẽ giúp ngươi vượt qua kiếp nạn này. Vậy ngươi nói xem, kiếp nạn của ta là gì? Ngươi muốn lập nghiệp ở Bắc Thành, nhưng Bắc Thành gia tộc san sát, người nào cũng lòng lang dạ sói. Bọn chúng đã sớm trong bóng tối giăng bẫy, muốn thừa lúc ngươi không đề phòng lấy mạng ngươi. Ngươi nói cho ta biết, kẻ hại ta có bao gồm cả ngươi không? Ngươi không nói thì đừng hòng bước ra khỏi căn phòng này. Chiến Bắc Giã, ta là sao may mắn của ngươi. Chỉ cần có ta ở đây, ngươi sẽ bách chiến bách thắng. Cái miệng của ngươi thật là lắm lời. Không tin, bà nội ngươi nhập viện rồi. Ngươi nói bậy bạ gì đó. Bà nội ta rất khỏe mạnh. Alo. Cái gì? Lão phu nhân nhập viện rồi, ta sẽ đến ngay. Đừng vội, bà của ngươi đã qua cơn nguy kịch rồi. Đi theo ta. Đừng đi đường trên bản đồ. Sao vậy? Lát nữa sẽ có tai nạn xe. Cô nói khoác cũng phải có chừng mực chứ. Cô lừa ta chuyện bà ta nhập viện, không sợ trời phạt sao? Đếm ngược 5 4 3 2 1. Tổng tài, đường trên bản đồ chuyển sang màu đỏ rồi. Đã tránh cho ngươi đoạn đường tai nạn và đoạn đường tắc nghẽn. Tin rồi. Cô rốt cuộc là ai? Vợ sắp cưới của ngươi. Bây giờ ta mệt rồi, đừng làm phiền ta. Ta nghỉ chút đã. Đổi đường. Được, may là ta đã nghỉ ngơi một đêm, hơi hồi phục chút pháp lực. Nhưng mà đã dự toán hai tương lai, giờ pháp lực cạn kiệt rồi. Cô ta rốt cuộc là ai? Tốn nhiều công sức tiếp cận ta như vậy. Mục đích của cô ta là gì? Bất kể mục đích của cô ta là gì, chọc giận ta, cô ta ngỏm chắc. Uy ra tới. Uy Bá Thiên. Vương lão hổ bái kiến Uy ra. Nói đi, ai đánh ngươi? Thuộc hạ không biết đối phương là ai. Ngươi bị đánh, ngươi không biết đối phương là ai sao? Cái này ta biết. Bẩm Uy ra, hắn là tình nhân của tỷ tỷ ta. Bất quá hắn chỉ là một tên du côn. Du côn? Hắn chỉ là một tên ăn bám, chỉ ham tài sản nhà chúng ta thôi. Vậy tỷ tỷ ngươi là ai? Là Diệp Khuynh Thành, gia chủ Diệp gia. Chính là cô ta sai tên đó đánh ta. Diệp Khuynh Thành này gan thật lớn, dám đánh người của ta. Người đâu? Phát lệnh truy nã, toàn thành truy nã Diệp Khuynh Thành. Ta muốn người sống. Thiếu gia, người đã về rồi. Bà thế nào rồi? Cháu trai, người tới rồi. Bà nội, chuyện này là sao vậy? Đều là lỗi của ta. Lão thái thái hôm nay vô ý ăn lê bị sặc. May mà bác sĩ đến kịp thời, mới tránh được nguy hiểm. Không sao, tuổi cao rồi, không còn khỏe mạnh nữa. Ăn chút đồ cũng bị nghẹn. Làm ngươi sợ rồi phải không? Bà nội, bà là người thân duy nhất của ta trên đời này. Ta không cho phép bà xảy ra bất cứ chuyện gì. Đứa trẻ ngốc. Đúng rồi, chuyện hôn sự của ngươi và Viên Viên chuẩn bị đến đâu rồi? Cái này, cháu trai, cha mẹ ngươi mất sớm. Nhà họ Chiến chúng ta chỉ có ngươi là cháu đích tôn. Nếu không thấy ngươi kết hôn sinh con, dù có ngỏm, ta cũng không nhắm mắt được. Bà nội, sao ngươi lại ở đây? Đi đâu vậy? Biết đây là đâu không?
sạn Minh Châu, khách sạn dưới trướng nhà họ Chiến ở Kinh Thành. Ở một đêm, tốn 8.888 tệ. Ngươi ở nổi không? Nhãi danh, ăn bám thì cốt xéo cho khuất mắt. Đây là nơi ngươi có thể đến sao? Buông ra, đồ hèn nhát, chỉ giỏi dùng thủ đoạn hèn hạ, ra tay với phụ nữ. Ngươi cũng xứng đấu với ta sao? Ngươi nói bậy bạ gì đó? Ta không có. Xem ra ngươi cũng chẳng kén chọn gì nhỉ. Cô ta là thứ nửa đực nửa cái, ngươi cũng dám xuống tay sao? Nói như vậy, chuyện ung thư vú là thật sao? Đương nhiên là thật rồi. Diệp Khuynh Thành hiện tại thiếu mất 2 miếng thịt trên ngực. Ngươi không biết sao? Tống Tử Minh, mối thù này ta nhất định sẽ báo thù cho cô ấy. Ta khinh, chỉ bằng ngươi mà đòi báo thù cho cô ta, ngươi có bản lĩnh đó sao? Đáng ghét dám đánh ta. Xin chào mọi người, ta là người nhà họ Diệp ở Bắc Thành. Ta tên là Diệp Tử Huyên. Cô có biết Diệp Khuynh Thành không? Cô ấy là chị ta. Ta muốn hỏi thăm các cô về một người. Mọi người có biết người nổi tiếng ở Kinh Thành, Chiến Bắc Giã không? Mọi người cũng biết đấy. Người như hắn rất kín tiếng, trên mạng ngay cả một tấm ảnh cũng không có. Cô tìm Chiến Bắc Giã làm gì? Ta chỉ muốn làm quen với hắn thôi. Ngươi làm gì vậy? Không có gì, chỉ là tò mò thôi. Nhà họ Diệp các ngươi đúng là chuyên sản sinh ra phường tiện nhân. Ngươi nói ai là tiện nhân? Nói người đó. Đồ nhà quê. Ngươi tự soi gương xem, mặt mũi ngươi ra sao đi. Dám câu dẫn Bắc Giã ca ca của ta, ngươi xứng sao? Ta là người nhà họ Diệp ở Bắc Thành đấy. Trang tiểu thư sao lại nổi nóng như vậy? Cái họ Diệp này đúng là đồ tiện nhân, chạy đến đây muốn câu dẫn Chiến Bắc Giã. Trời ơi, cả thiên hạ ai mà không biết Trang tiểu thư và Chiến Bắc Giã, Chiến tiên sinh là trời sinh một cặp. Ngươi là Trang Viên Viên. Con nhà quê này ở đâu ra vậy? Ngay cả Trang đại tiểu thư cũng không biết. Cô ta là người nhà họ Diệp ở Bắc Thành đấy. Diệp gia sao lại xuất hiện một kẻ lố bịch như vậy? Người đâu? Đuổi cô ta ra ngoài cho ta. Vâng, đừng để loại người này làm ảnh hưởng đến đẳng cấp của bữa tiệc. Vâng, Diệp tiểu thư mời cô đi. Đi nhanh đi, còn xưng là đại tiểu thư Bắc Thành, thật mất mặt. Trang Viên Viên, ta ghét cô. Còn xưng là đại tiểu thư Trang gia. Nguyền rủa cô mỗi ngày. Tử Minh ca, sao mặt anh lại sưng thế? Sao mặt người cũng sưng vậy? Ta thấy Kinh Thành này chẳng vui chút nào. Chẳng vui chút nào. Hay là chúng ta về thôi. Về ngay bây giờ. Kinh Thành này khác với ta, cái chỗ khỉ ho có gáy này. Chiến Bắc Giã, anh tốt nhất là ngoan ngoãn đợi ta ở khách sạn. Nếu không, ta thật sự tiêu đời. Viên Viên, Chiến tổng đến rồi. Mọi người cứ tự nhiên, ta qua nói chuyện với anh ấy một lát. Bắc Giã ca, anh có thể đến, ta thật sự rất vui.
Anh ấy không dẫn Diệp Khuynh Thành theo kìa. Chắc hẳn cũng chỉ là chơi đùa với Diệp Khuynh Thành thôi. Đúng rồi, tuần sau hai nhà chúng ta sẽ bàn chuyện hôn sự của chúng ta. Ta thật sự rất háo hức. Anh có háo hức không? Ta không háo hức. Tại sao? Bởi vì ta đã có người để kết hôn rồi. Ai? Diệp Khuynh Thành. Chiến Bắc Dã, ta không chịu nổi nữa. Thật khó chịu. Ta phải giúp cô thế nào? Ôm chặt ta sẽ làm dịu cơn đau của ta. Không phải ngươi đã nói chỉ khi yêu ngươi ôm mới có tác dụng sao? Dù anh không yêu ta cũng có tác dụng đấy. Nếu anh yêu ta rồi ôm ta, ta sẽ khôi phục pháp lực vô thượng. Diệp Khuynh Thành, ta không yêu cô. Chiến Bắc Dã, cô ta xuất thân hèn kém, hoàn toàn không xứng với anh. Chiến Bắc Dã, không phải ta đã bảo anh xử lý mấy bông hoa đào tàn rồi sao? Thế có trời đất chứng giám, ta không có quan hệ gì với cô ta. Nghe thấy chưa? Anh ấy không có quan hệ gì với cô, anh ấy đã có chủ rồi. Cô đừng có tư tưởng nữa. Chiến Bắc Dã, đừng quên, nhà họ Chiến các anh muốn đứng vững ở Bắc Thành thì liên hôn với ta là lựa chọn tốt nhất. Cô đang đe dọa ta. Ta nói sự thật. Trang Viên Viên phải không? Ta với tư cách là gia chủ Diệp gia Bắc Thành tuyên bố với cô, từ giờ trở đi, Chiến gia có ta bảo kê. Diệp gia còn con nhà cô dám ở đây láo xược. Gia chủ Bắc Thành Diệp Khuynh Thành là vị hôn thê của ta. Từ hôm nay trở đi, chuyện của Diệp gia chính là chuyện của ta. Kẻ nào dám bắt nạt cô ta chính là đối đầu với ta. Ta sẽ khiến cho người đó sống không được, mà ngỏm cũng không xong. Đi thôi. Chiến Bắc Dã, Diệp Khuynh Thành, ta muốn mạng của các ngươi. Ngươi rõ ràng biết thân thể ngươi không ổn, còn cố thi triển pháp thuật. Ngươi không muốn sống nữa sao? Ngươi là người của ta, chỉ có thể để ta bắt nạt. Bất kể ngươi có yêu ta hay không, ngươi đều là người của ta. Ngươi quên rồi sao? Chúng ta đến từ hai thế giới khác nhau. Cuối cùng ngươi vẫn sẽ phải rời đi. Nhưng ta... Nhưng cái gì? Cuối cùng ngươi cũng chỉ là đùa giỡn ta một phen, rồi sau đó bỏ rơi ta. Thả như vậy, chi bằng đừng động lòng. Alo. Tăng tốc việc thâu tóm Diệp thị tập đoàn. Ta muốn trong vòng nửa tháng khiến Diệp thị tập đoàn biến mất khỏi Bắc Thành. Nếu tất cả những điều này là những gì ngươi muốn, Diệp Khuynh Thành, ta sẽ chiều theo ý ngươi. Tống tiên sinh. Không tệ. Lui xuống trước đi. Được. Diệp Khuynh Thành, hôm nay là ngày đại hỷ của chúng ta. Ngươi có phải nên vui vẻ một chút không? Ngươi có bản lĩnh thì lấy mạng ta đi. Nếu không, tài sản của Diệp gia ngươi đừng hòng lấy được một xu. Ngoan ngoãn nghe lời. Đợi sau khi hôn lễ kết thúc, sẽ cho ngươi ngỏm tử tế. Hiểu chưa? Một mình ở đây sao? Đã nói với ngươi rồi, ngươi không phải đối thủ của ta. Sao ngươi lại ở đây? Đương nhiên là đến để kết hôn rồi. Ngươi còn chưa biết sao? Hôm nay là ngày đại hôn của ta và Chiến Bắc Dã.
Ngươi tưởng hắn sẽ thích ngươi sao? Chỉ là đùa giỡn với ngươi thôi. Đêm đó nếu không phải ta hạ thuốc hắn, làm sao đến lượt ngươi chiếm tiên cơ? Thật là hời cho ngươi. Ngươi hạ thuốc Chiến Bắc Giã, nếu hắn biết được, ngươi biết sẽ có hậu quả gì không? Chiến Bắc Giã đã không còn để ý đến ngươi nữa rồi. Ngươi tốt nhất nên biết điều một chút. Quên nói với ngươi, Chiến Bắc Giã đã thâu tóm Diệp thị tập đoàn rồi. Không bao lâu nữa, Diệp gia của ngươi sẽ biến mất khỏi Bắc Thành. Hắn đã nảy sinh sát tâm với ngươi rồi. Ai ngờ được, ta đường đường là quốc sư lại rơi vào tình cảnh này, bị lũ phàm nhân khinh nhờn. Có lẽ số mệnh ta đã định, không gặp được tiên duyên trời định, ta sẽ hồn phi phách tán. Tình yêu nam nữ rốt cuộc là gì? Là tiền tài hay quyền lực? Tình yêu quả thật khó hiểu. The film was translated and narrated by M Media. Xem ra đại hạn của ta sắp đến. Ta sẽ vào khoảnh khắc cuối cùng thuận theo thiên mệnh. Tân nương, ngươi có bằng lòng gả cho chàng trai này để anh ấy làm chồng ngươi và kết hôn với ngươi, bất kể bệnh tật hay khỏe mạnh, bất kể nghèo khó hay giàu sang, hay bất kỳ lý do nào khác, đều yêu thương chăm sóc ngươi, tôn trọng chấp nhận ngươi, thủy chung với ngươi cho đến cuối đời. Ta đồng ý. Còn Tân lang? Tân lang, ngươi có bằng lòng để người con gái này làm vợ ngươi và kết hôn với ngươi, dù nghèo khó hay giàu sang, dù bệnh tật hay khỏe mạnh, đều yêu thương ngươi, tôn trọng ngươi, chăm sóc ngươi, chấp nhận ngươi, không đổi thay cho đến cuối đời. Ta đồng ý. Còn cô dâu thì sao? Mau nói đồng ý đi. Cô còn chờ gì nữa? Mau nói đồng ý đi. Ta không đồng ý. Lễ cưới đến đây kết thúc. Bắc Dạ ca, huynh quay lại đi. Ngươi làm gì vậy? Ngươi ngỏm cho ta. Ngỏm đi. Diệp Khuynh Thành. Diệp Khuynh Thành. Chiến Phong. Có mặt. Canh chừng nơi này cho ta. Không được để một ai chạy thoát. Rõ. Tên ăn bám nhà ngươi dám làm càn ở địa bàn của ta. Ngươi muốn tạo phản sao? Tử Minh ca, để ta đưa huynh đi trước, mau lên. Đáng ghét. Tên này thật sự không coi ta ra gì. Thằng nhãi danh. Tối nay ta sẽ cho ngươi có đi không có về. Lên.
Diệp Khuynh Thành, tỉnh lại đi. Chiến Bắc Giã, ta không ổn rồi. Khó chịu quá. Ta phải làm sao để giúp ngươi? Ôm ta đi. Ôm chặt ta sẽ làm dịu cơn đau của ta. Ngươi không phải nói chỉ yêu ngươi ôm mới có tác dụng sao? Dù ngươi không yêu ta cũng có tác dụng mà. Nếu ngươi yêu ta rồi ôm ta, ta sẽ khôi phục pháp lực vô thượng. Ta ôm ngươi có thể giúp ngươi khôi phục pháp lực. Nếu ta hôn ngươi, có thể giúp ngươi sống lại không? The film was translated and narrated by M Media. Diệp Khuynh Thành, nàng tỉnh rồi. Chiến Bắc Giã, ta cảm nhận được nước mắt của ngươi rồi. Diệp Khuynh Thành, xin lỗi, ta đã nói dối. Ta yêu em. Ta biết. Ngỏm đi. Sao có thể? Làm sao có thể như vậy? Mấy người làm gì thế? Ta là người của Huy gia. Động vào ta, mấy người sẽ không ngỏm tử tế đâu. Quay về nói với Huy Bá Thiên, Bắc Thành sắp đổi chủ rồi. Từ hôm nay trở đi, mọi chuyện do ta Diệp Khuynh Thành quyết định. Ngươi gan hùm mật gấu sao? Huy gia lấy mạng người không chớp mắt. Ngươi muốn làm lão đại Bắc Thành, ngươi có cái mạng đó không? 3 ngày nữa, bảo hắn ngoan ngoãn đến xin lỗi ta. Nếu không, ngươi với hắn sẽ vĩnh viễn biến mất khỏi Bắc Thành. Diệp Khuynh Thành, 3 ngày sau chính là ngày ngỏm của ngươi và thằng nhãi danh kia. Sao, không phục sao? Ta chỉ cần nhẹ nhàng vặn một cái là ngươi thân thể khác thường rồi. Ta chưa chuẩn bị xong, ngươi thắng không vẻ vang gì. Được, cho ngươi thời gian. 3 ngày sau gặp ở Diệp gia. Được, các ngươi cứ chờ đấy, chúng ta đi. Khuynh Thành, thân thể em không sao chứ? Bác Giã, anh rất lo ta ngỏm sao? Xin lỗi. Xin lỗi em. Nghe nói hôm nay anh cưới Trang Viên Viên. Diệp Khuynh Thành đồ tiện nhân, sắp cưới rồi, còn câu dẫn đàn ông của ta. Hôm nay ta phải lấy mạng cô. Diệp Khuynh Thành, cô rốt cuộc là yêu nữ phương nào? Đừng tưởng biết chút trò bịp bợm là có thể câu dẫn đàn ông của ta. Chiến Bắc Giã ở bên cô chẳng qua chỉ là tìm chút vui vẻ. Cô tưởng hắn thật sự thích cô sao? Bây giờ hắn đang ở bên ta. Hắn sẽ không cưới cô đâu. Thích ai? Rõ như ban ngày. Chiến Bắc Giã, hai nhà chúng ta giao hảo từ trước đến nay rất thân thiết. Hôm nay anh vì con tiện nhân này mà phản bội ta. Anh định ăn nói thế nào với Trang gia? Trang Viên Viên, chuyện này là ta có lỗi với em. Ta sẽ đưa ra 1 tỷ để bồi thường. Anh không có tình cảm với em, anh không thể ở bên em được. Chiến Bắc Giã, anh coi ta Trang Viên Viên là loại người gì? 1 tỷ là muốn đuổi ta đi sao? Vậy em muốn thế nào? Ta muốn một cánh tay của anh. Nếu hôm nay anh tự đoạn một tay, ta sẽ hủy hôn. Trang Viên Viên,
Ngươi chắc chứ? Hôm nay ta tự đoạn một tay. Ngươi sẽ hủy hôn với ta. Phải. Bác Dã. Được. Chuyện này ta thật có lỗi với ngươi. Hôm nay ta sẽ tự chặt một tay trước mặt mọi người. Từ nay về sau, chúng ta không còn liên quan gì nữa. Bác Dã, sao ngươi phải làm vậy với mình chứ? Chuyện này là hình phạt cho sự bốc đồng của ta, không liên quan gì đến Trang Viên Viên. Ban đầu, người muốn cưới cô ấy là ta. Hôm nay, người muốn hủy hôn với cô ấy cũng là ta. Ta bắt buộc phải cho cô ấy một lời giải thích. Bác Dã. Nhưng mà sau khi ngươi ra tay rồi thì cuộc sống sau này phải làm sao? Vì ngươi, ta cam tâm tình nguyện. Bác Dã. Trang Viên Viên, chuyện ngươi bảo ta làm, ta đã làm được rồi. Chiến Bác Dã, hôm nay ngươi vì con đàn bà đê tiện này mà tự phế một tay. Nỗi nhục nhã hôm nay ngươi mang đến cho ta, ta nhất định sẽ trả lại cho ngươi. Chúng ta đi. Bác Dã, tổng tài, ngươi dáng chịu đựng một chút, chúng ta lập tức đến bệnh viện, mau đến bệnh viện đi. Không cần. Diệp tiểu thư, ý cô là gì? Chẳng lẽ là muốn đi xem cánh tay của tổng tài có bị phế hay không? Tình hình gì đây? Tổng tài, tay ngài, tay ngài. Chiến Phong, hắn không sao. Để tránh gây ra hoang mang, ta đã xóa ký ức của hắn. Còn có thể làm vậy sao? Ngươi xem tay mình đi. Bây giờ cảm thấy thế nào? Tay ta không sao rồi. Đúng vậy. Nhưng mà Khuynh Thành, ngươi sao vậy? Ta không thể ở thế giới này tùy tiện thi triển pháp thuật. Sao lại thế này? Hai thế giới của chúng ta từ trường khác nhau. Nếu ta thi triển pháp thuật quá mức sẽ bị phản vệ. Ta đưa ngươi đi bệnh viện. Đồ ngốc, bệnh viện không chữa được cho ta đâu. Vậy phải làm sao? Đồ ngốc, ngươi quên rồi sao? Ngươi chính là thần dược vạn năng của ta. Có ngươi ở đây, ta sẽ không sao đâu. Vậy ta hôn ngươi một cái. Tay ngài thế nào rồi? Tổng tài ơi, ngài đang yên đang lành, mất đi cánh tay, sau này phải làm sao đây? Là Chiến Phong không bảo vệ tốt cho ngài. Chiến Phong xin lỗi. Ngươi đừng khóc nữa, mau đưa ta đến bệnh viện đi. Không đưa đi nữa thì tay ta sẽ phế mất. Được, chúng ta đến bệnh viện ngay. Nhanh nhanh lên. Chúng ta đi. Diệp tiểu thư này thật là... Tổng tài đã như vậy rồi, còn bắt ngài ấy đỡ. Ngươi bị đánh rồi. Uy ra, tên tiểu tử đó hình như có lai lịch không nhỏ. Lai lịch gì? Ta vẫn chưa rõ. Liên tục bị đánh mấy lần, đều không biết hắn ta là ai. Đồ bỏ đi. Uy ra, bất kể hắn ta là ai, quan trọng là dù hắn ta là ai cũng không cao quý tôn kính bằng ngài. Dám ở Bắc Thành của ta gây sự, đó chính là đối đầu với ta. Uy ra, Diệp Khuynh Thành nói 3 ngày sau muốn cùng ngài quyết cao thấp. Diệp Khuynh Thành, cô ta có tư cách gì? Uy ra,
Diệp Khuynh Thành quen dùng những chiêu trò hư trương thanh thế này. Ta nghe nói gần đây Chiến Thị tập đoàn đang tăng cường thu mua Diệp Thị tập đoàn. Cô ta không có bản lĩnh tranh với ngài. Diệp Khuynh Thành bỏ trốn trong hôn lễ, thật là mất hết thể diện của Diệp Thị nhất tộc. Tộc nhân chúng ta sẽ đuổi cô ta ra khỏi Diệp gia, sau này để Tử Huyên làm chủ. Cảm ơn tộc trưởng, ta Diệp Tử Huyên nhất định sẽ không phụ lòng sự phó thác của Diệp Thị nhất tộc. Uy gia, Diệp gia chúng ta sau này phải nhờ ngài chiếu cố nhiều hơn. 3 ngày sau, đợi ta bắt được Diệp Khuynh Thành, mọi chuyện đều dễ nói. Diệp gia chúng ta nhất định sẽ toàn lực giúp ngài một tay. Ta Vương lão hộ cam tâm tình nguyện làm cánh tay trái của Uy gia. Thuộc hạ của ta mặc ngài sai khiến. 3 ngày sau, ta nhất định sẽ quay lại. Tộc trưởng, đợi ta làm chủ Diệp gia, sau này chi phí quản lý tộc của ngài ta sẽ tăng gấp 3 cho ngài. Được, ta không nhìn lầm ngươi. Chỉ cần ta còn sống một ngày, ta sẽ không để Diệp Khuynh Thành quay lại Diệp gia. Vậy thì cảm ơn tộc trưởng. Tốt. Tử Huyên, chúc mừng ngươi, cuối cùng cũng làm chủ Diệp gia rồi. Sau này cả Diệp gia đều là của chúng ta. Chúng ta. Đúng vậy. Bảo bối, ta không cưới Diệp Khuynh Thành nữa, ta cưới nàng. Ngươi làm gì vậy? Loại người như ngươi, đồ bỏ đi chẳng ai cần. Ta mới không thèm. Ngươi nói cái gì? Tống Tử Minh, ngươi đừng tưởng ta không biết. Ngươi lúc trước ở bên ta chẳng qua là vì tài sản của Diệp gia mà thôi. Tử Huyên, nàng đang nói gì vậy? Ta không hiểu. Không hiểu sao? Vậy ta nói cho ngươi biết. Tống gia các ngươi xong rồi. Ngươi đối với ta chỉ là một kẻ vô dụng. Cút khỏi Diệp gia ngay. Diệp Tử Huyên, ngươi qua cầu rút ván. Đừng quên lúc trước hại Diệp Khuynh Thành là ai giúp ngươi bày mưu tính kế. Người đâu? Có. Đưa Tống tiên sinh ra ngoài, không cho phép hắn bước vào Diệp gia nửa bước. Nếu không, gặp một lần đánh một lần. Diệp Tử Huyên, ngươi cứ chờ đó cho ta. Đợi ta sau này phát đạt, ta nhất định sẽ cho ngươi đẹp mặt. Đi thôi. Đừng đánh nữa. Ta là Tống Tử Minh, đừng đánh nữa. Dừng tay. Trang tiểu thư, ta đến để bàn chuyện hợp tác với cô. Cô xem thế này có được không? Ngươi. Cả hai chúng ta đều bị đôi cẩu nam nữa đó cắm sừng. Cục tức này cô nuốt trôi được sao? Tống Tử Minh, nhà các người đã phá sản rồi. Anh có tư cách gì đến nói chuyện hợp tác với ta? Vì trong tay ta có một bí mật lớn. Cái gì? Những gì ngươi nói đều là thật. Đương nhiên rồi, chính là người ta đích thân tìm. Diệp Khuynh Thành hiện giờ chính là một quái vật nửa nam nửa nữ. Được, ta đáp ứng ngươi. Nói đi, điều kiện gì? Ta muốn toàn bộ Diệp gia. Thành giao. Tử Huyên, đây là chi tiêu tháng trước của tộc ta, tổng cộng là 288 vạn, chủ yếu dùng để trùng tu từ đường Diệp gia. Người có thể xem qua. Chỉ là quét dọn cái sân thôi mà, còn trùng tu nữa sao? Lão già bất tử này thật tham lam. Tộc trưởng, ta đã xem qua sổ sách rồi, không có vấn đề gì. Tháng sau ta sẽ chuyển tiền. Tháng sau? Có chuyện gì vậy? Sổ sách không có vấn đề, tại sao không chuyển tiền ngay? Ngươi đừng vội. Là thế này, bên ta thì Diệp Thị tập đoàn, Diệp Tử Huyên không quyết định được. Cô ta lấy đâu ra tiền cho ngươi? Diệp Khuynh Thành
Ngươi đào hôn, ngoại tình với trai lạ. The film was Ngươi còn mặt mũi mà quay lại sao? translated and narrated by M Người đâu? Media. Đuổi cô ta ra ngoài. Gan cũng to nhỉ, dám đến một mình. Biết điều thì cút nhanh đi, nếu không ta sẽ lấy mạng ngươi. Lấy mạng ta? Ngươi có bản lĩnh đó sao? Lá gan thật lớn. Diệp Khuynh Thành, ngươi dám trước mặt chúng ta mà hành hung. Người đâu? Bắt Diệp Khuynh Thành lại. Để các ngươi ở Diệp gia hoành hành bá đạo quá rồi. Tộc trưởng, những năm qua ngươi biển thủ tiền của tộc, ta sẽ khiến người nôn ra từng đồng. Người đâu? Bắt Diệp Khuynh Thành lại. Loại người này giữ lại chính là tai họa. Diệp gia sớm muộn gì cũng bại trong tay cô ta. Tao thấy ngươi đúng là chán sống. Ngươi là tự thú hay là ta giúp ngươi? Khuynh Thành, chúng ta đều là người Diệp gia. Nếu ta xảy ra chuyện gì, toàn bộ Diệp gia sẽ không tha cho người đâu. Ngươi đang uy hiếp ta sao? Ta khuyên ngươi nên tự lo cho mình đi. Ngươi không chọc nổi đâu. Vậy sao? Ta muốn xem thử một kẻ biển thủ tài sản gia tộc sẽ có kết cục ra sao. Diệp Khuynh Thành, ngươi rốt cuộc muốn làm gì? Dám bất kính với tộc trưởng. Ngươi đúng là đại nghịch bất đạo. Ngươi đắc tội với Uy gia, còn dám khoa trương sao? 3 ngày nữa, Uy gia sẽ khiến ngươi biến mất khỏi Bắc Thành. Nếu muốn đến nộp mạng thì cứ việc đến. Tên ăn bám nhà ngươi lại đến đây làm gì? Khuynh Thành, sao ngươi không nói với ta một tiếng mà đã về Diệp gia rồi? Chuyện này không liên quan đến ngươi. Ta không muốn liên lụy ngươi. Liên lụy? Có phải ta quá khiêm tốn rồi không? Vậy mà để cô ta thiếu cảm giác an toàn đến vậy. Diệp Khuynh Thành, ngươi đắc tội với Uy gia. Ngươi ở Bắc Thành đã không còn chỗ đứng. Ta khuyên ngươi nên sớm rời khỏi Bắc Thành. Uy Bá Thiên, ta muốn xem thử hắn có bản lĩnh gì. Ngươi đừng vanh váo, Uy gia sẽ không tha cho các ngươi. Ngươi cứ để hắn đến. Ngươi thật đừng có mà không tin. Chỉ 2 ngày nữa thôi, Uy gia sẽ san bằng Diệp gia. Đến lúc đó, Diệp Khuynh Thành cứ chờ mà làm kẻ mất nhà. Lần sau còn lắm lời, sẽ cho ngươi câm cả đời. Đừng lo, 3 ngày nữa ngươi sẽ hồi phục. Sao rồi? Cãi nhau với nữ nhân kia sao? Đừng chạm vào ta. Chiến Bắc Giã, ta và ngươi mới là cùng một loại người. Ngươi và Diệp Khuynh Thành kia căn bản không có tiếng nói chung. Chưa chán rồi chứ? Chưa chán rồi thì quay về đi. Ta có thể tha thứ cho ngươi. Ta biết ngươi nhất thời có thể chưa thích nghi được. Không sao, ta không vội. Chúng ta có thể từ từ. Đi thôi, ta dìu ngươi về nghỉ ngơi. Ngươi say rồi, đừng chạm vào ta. Ta có thể tự đi. Đừng có ngã. Ta chỉ đưa ngươi về phòng khách sạn thôi. Ta sẽ không làm gì cả.
Chiến Bắc Giã, đến cuối cùng người vẫn là của ta. 1 tháng trước, nếu không phải Diệp Khuynh Thành chiếm được ngươi trước thì chúng ta đã sớm ở bên nhau rồi. Diệp Khuynh Thành, sao đến bây giờ ngươi vẫn còn gọi tên cô ta? Cô ta sẽ không đến đâu. Sao cô lại đến đây? Nam nhân của ta mà cô cũng dám đụng vào. Nam nhân của cô là sao? Ta và hắn từ nhỏ đã quen biết, là một đôi trời sinh. Chính là cô đã phá hoại tình cảm của chúng ta. Đồ tiện nhân, buông ta ra. Quen biết sớm thì hắn phải là của cô sao? Nếu hắn có tình với cô thì cô cần gì phải dùng loại thủ đoạn hèn hạ này? Cút. Không muốn bị bắt thì mau cút đi cho ta. Đồ ngốc, lần nào cũng bị người ta bỏ thuốc. Đừng chạm vào ta. Người ta yêu là Diệp Khuynh Thành. Chiến Bắc Giã, là ta. Ngươi đến rồi. Trang Viên Viên đã đi rồi. Bây giờ ngươi an toàn rồi. Ta không sao. Ngươi đi đi. Ngươi chắc chứ? Ngươi không sao sao? Gọi Chiến Phong tới, đưa ta đến bệnh viện. Trang Viên Viên hạ thuốc ngươi, là loại thuốc mạnh nhất. Đến bệnh viện cũng vô dụng. Không ngờ tính tình ngươi cũng kiêu căng quá đấy. Được rồi, đừng khiêm tốn nữa. Ta tôn trọng sự lựa chọn của ngươi, cũng tôn trọng sự riêng tư của ngươi. Chỉ cần ngươi đối với tình cảm của chúng ta tuyệt đối trung thành. Lại đây, hôn ta. Lúc nào rồi? Ngươi còn. Nhanh lên. Tổng tài diễn khổ nhục kế này hay thật. Ta muốn nặng Diệp Khuynh Thành. Vô luận như thế nào, hôm nay cô ta phải nộp nặng. Trang tiểu thư đừng sốt ruột. Không chỉ Diệp Khuynh Thành, ngay cả thằng nhãi danh đó Uy gia cũng sẽ giải quyết hết. Bắc Thành không cho phép có người ngông cuồng như vậy tồn tại. Chúng ta lập tức đến Diệp gia, dạy dỗ cô ta quy củ. Vâng. Tới rồi. Người cũng đông thật đấy. Diệp Khuynh Thành, ngày này năm sau chính là ngày giỗ của cô. Đừng nói trước bước không qua. Ngày giỗ của ai còn chưa biết đâu. Diệp Khuynh Thành, gan cô cũng lớn đấy. Biết hôm nay chúng ta đến mà bên cạnh không có một ai đối phó với lũ sâu bọ các ngươi. Cần người khác sao? Vô lễ, con danh con. Diệp Khuynh Thành, sắp ngỏm đến nơi rồi còn mạnh miệng. Mau quỳ xuống xin lỗi chúng ta. Quỳ xuống. Phải đó. Chủ ý này không tồi. Chuyện gì thế này? Sao ta không đứng dậy được? Đồ hỗn láo. Ngươi thấy cô ta mà sợ đến vậy sao? Không phải đâu Uy gia, ta thật sự không đứng dậy được. Chuyện gì vậy? Diệp Khuynh Thành, chuyện gì thế này? Đến lúc này rồi, cô còn giở trò quỷ quái. Con mụ đồng cốt kia. Hôm nay tâm trạng ta tốt, sẽ chơi với các ngươi. Cho đã. Tộc trưởng, trò hay mới bắt đầu thôi. Đi đâu? Con danh con nhà ngươi rốt cuộc đang dở trò gì? Mọi người cẩn thận. Con danh này đã đặt không ít bẫy trong nhà này. Đây đều là trò vịt bợm. Đừng sợ.
Ta chỉ muốn chơi với mọi người một chút thôi. Uy Bá Thiên phải không? Ngươi không phải là kẻ mạnh nhất Bắc Thành sao? Hôm nay, để ta xem thử bản lĩnh của ngươi. Chán sống. Ngươi ngỏm rồi. Dám trước mặt lão tử làm trò sao? Lão tử tiễn ngươi lên Tây Thiên. Uy gia uy vũ, mặc kệ cô ta có ngông cuồng đến đâu cũng chỉ là chuyện một viên đạn. Uy gia bá khí thật. Sống lại rồi. Uy Bá Thiên, Đại Hạ Quốc có quy định, công khai sử dụng vũ khí cấm, thì cứ chờ mà ăn cơm tủ đi. Sao ngươi chưa ngỏm? Chỉ là vết thương nhỏ thôi mà. Nguy rồi, lúc nãy vì để hồi sinh cơ thể đã sử dụng quá nhiều pháp thuật, bây giờ bị phản vệ rồi. Diệp Khuynh Thành, ngươi giả vờ cái gì? Ngươi sắp ngỏm rồi. Uy gia, chỉ là hư trương thanh thế thôi, cô ta sắp không xong rồi. Lão tử tiễn ngươi xuống gặp Diêm Vương. Ai dám động vào nữ nhân của ta? Uy gia mau nổ súng. Chính là hắn, luôn luôn khiêu chiến quyền uy của ngươi. Bắn cái đầu ngươi. Uy Bá Thiên, gặp thiếu gia còn không quỳ xuống. Thiếu gia gì? Ngươi nói cái gì? Ngươi bảo Uy gia quỳ xuống. Ngươi có biết Uy gia là đại ca lớn nhất Bắc Thành không? Thuộc hạ không biết chiến gia giá đáo, có điều thất lễ, mong chiến gia thứ tội. Uy gia, sao ngươi lại quỳ xuống? Bởi vì hắn là Chiến Bắc Giã. Hắn chính là gia chủ chiến gia ở kinh thành Chiến Bắc Giã. Trời cao bất công, tại sao nam nhân của Diệp Khuynh Thành lại lợi hại như vậy? Sao ngươi không gọi ta dậy? Đêm qua thấy ngươi vất vả quá, muốn ngươi ngủ thêm một chút. Vậy giờ ngươi thế nào rồi? Ta vừa dùng pháp lực chữa lành vết thương do súng bắn, bây giờ bị pháp lực phản phệ. Vậy ta phải làm sao để giúp ngươi? Chiến Bắc Giã, Chiến lão thái thái sẽ không đồng ý ngươi và cái con yêu nữ này ở bên nhau đâu. Ngươi hãy bỏ cái suy nghĩ đó đi. Họ Trang, ngươi có phải đã sớm biết hắn là Chiến Bắc Giã rồi không? Ta tất nhiên biết. Hắn đã phụ bạc ta, ta làm sao có thể không biết được. Đồ tiện nhân, ngươi cố ý hại chúng ta. Là các ngươi ngu thôi. Ngươi muốn hại ngỏm chúng ta rồi. Chiến Bắc Giã, Diệp Khuynh Thành sắp ngỏm rồi. Chẳng lẽ nửa đời còn lại ngươi muốn ở cùng cái xác này sao? Trang Viên Viên, ta nể tình hai nhà chúng ta nên vẫn luôn nhẫn nhịn ngươi. Thế nhưng ngươi lại càng ngày càng quá quắt, thật là không coi ai ra gì. Vậy thì sao? Ngươi phụ bạc ta, ta không có được ngươi thì cô ta cũng đừng hòng. Tổng tài, phòng đầu tư Chiến Thị tập đoàn vừa gửi tin nhắn, Trang gia phá sản rồi. Chúng ta đã thu mua toàn bộ cổ phần của bọn họ. Cái gì? Chiến Bắc Giã, ngươi quá đáng lắm rồi. Ngươi đối xử với Trang gia như vậy, ngươi không hề quan tâm chút tình nghĩa nào giữa chúng ta sao? Ta đã cho ngươi cơ hội rồi, chính ngươi không biết trân trọng. Chiến Bắc Giã, hiện tại Chiến gia là do Chiến lão bà làm chủ. Chẳng lẽ ngươi muốn trái ý bà ấy, cưới yêu nữ này sao? Chiến lão bà tới. Ba, thằng nhóc thối, ngươi mau cút ra ngoài cho ta. Về nhà ta sẽ dạy dỗ ngươi cho ra trò. Cút. Đi.
Lão thái thái sao người lại tới đây? Khuynh Thành, sắc mặt con sao lại khó coi thế? Cô ấy bị thương. Bà nội. Không sao. Đứa trẻ ngoan. Đều tại bà nội. Tới trễ. Để con chịu ấm ức rồi. Chiến lão bà, người già lú lẫn rồi sao? Chiến Bắc Dã cưới yêu nữ này về nhà, Chiến gia các người sẽ thân bại danh liệt đấy. Câm miệng. Dám nói năng hỗn xược với lão thái thái. Viên Viên, từ nhỏ ta đã nhìn con lớn lên. Đương nhiên ta cũng mong con có thể trở thành cháu dâu của Chiến gia. Thế nhưng con kiêu căng bá đạo, quỷ kế đa đoan, tàn nhẫn độc ác. Chiến gia chúng ta tuyệt đối không cho phép loại người như con bước vào cửa đâu. Ý bà là gì? Bà thấy ta không xứng sao? Đúng, con không xứng. Chiến gia các người là loại người tốt đẹp gì chứ? Chiến Bắc Dã cưới yêu nữ này về, Chiến gia các người cứ chờ mà ngỏm đi. Viên Viên, tình yêu không thể miễn cưỡng, con hãy tự lo liệu lấy. Bắc Dã, đưa Khuynh Thành vào bệnh viện đi. Dù tốn bao nhiêu tiền, tiêu hao bao nhiêu tài nguyên, cũng nhất định phải chữa khỏi bệnh cho Khuynh Thành. Vâng, bà nội. Chiến Bắc Dã, Diệp Khuynh Thành, các người hại ta, nhà tan cửa nát, còn dám trước mặt ta mà tình tứ. Đồ cẩu nam nữ, ta phải lấy mạng ngươi. Tổng tài, Bắc Dã, Chiến Bắc Dã, nếu ngươi đã che chở cho cô ta như vậy, vậy thì hãy nộp mạng thay cô ta đi. Chiến Bắc Dã, Bắc Dã, tổng tài, Bắc Dã, tổng tài, ta phải thất hứa rồi. Ta không thể cùng ngươi đầu bạc răng long được nữa rồi. Không, sẽ không đâu. Ta cứu ngươi. Tổng tài, Khuynh Thành, ngươi đừng thi triển pháp thuật nữa. Ta muốn ngươi sống tốt, sống tiếp. Tổng tài, Bắc Dã, Chiến Bắc Dã, Chiến Bắc Dã tỉnh lại đi. Ngươi tỉnh lại đi Chiến Bắc Dã. Tại sao? Tại sao ta không thể cứu ngươi? Tại sao? Bắc Dã, Bắc Dã tỉnh dậy đi. Tổng tài, thiên địa đại minh, vạn khí hỗn sinh, ngã đắc trần nhất, nội cảnh ngọc linh, cấp cấp như luật lạnh, biến lại. Ta thật sự một chút pháp lực cũng không còn. Tức quá. Lại tu luyện nữa hả? Cẩn thận đứa bé trong bụng. Chiến Bắc Dã, ta thật sự một chút pháp lực cũng không còn. Ta biến thành người phàm rồi. Sao cơ? Làm người phàm không tốt sao? Ta mạnh như vậy, sao có thể không có pháp lực chứ? Thôi nào, nhà bếp đã chuẩn bị cho ngươi món bánh ngươi thích nhất rồi. Chúng ta đi thử xem. Không thèm. Bánh gì vậy? Là bánh xoài. Mà ta thích nhất đó hả? Dĩ nhiên là bánh xoài.
Người thích nhất rồi. Vậy còn chờ gì nữa? Đi thôi. Ta thèm quá rồi. Người đi chậm thôi. Cẩn thận con trong bụng. Biết rồi, thật là lắm lời. Đi đi, đi nào.